Xin kính chào quý vị và các bạn đã đến với kênh YouTube của ông Trần Khắc Minh, nhà tư vấn đầu tư tài chính độc lập. Chúng ta bắt đầu bản tin số 4 của series tài chính quốc tế cuối tuần với một câu hỏi mang tính tương đối vĩ mô. Đó chính là trong tuần vừa qua, thị trường phản ứng không quá mạnh mẽ khi nghe phát biểu của Chủ tịch Fed, ông Jerome Powell. Dù vậy thì stock market khởi sắc trở lại trong khi USD và vàng lại cùng suy giảm. Ông có đánh giá gì về hiện tượng này ạ? Chúng ta cần lưu ý một vấn đề như thế này. Chủ tịch Fed, ông Jerome Powell phát biểu có một vài điểm rất đáng lưu ý. Đó là theo tính toán của Fed thì dự kiến GDP của Mỹ trong năm 2021 sẽ là khoảng 6%. Dự kiến này cao hơn dự tính của giới phân tích tài chính. Họ chỉ dự báo là tăng trưởng 4 hoặc 5% trong năm 2021. Luận điểm thứ hai của Fed đó là lạm phát có thể trong ngắn hạn vượt lên khoảng 3%. Nhưng với Fed thì không đáng lo ngại và họ sẽ tiếp tục chính sách tiền tệ nới lỏng như hiện tại trong vòng khoảng 3 năm nữa. Hay nói một cách khác là Fed trấn an thị trường rằng không có vấn đề gì cả và chúng ta vẫn đang đi đúng đường. Sau lời phát biểu của Chủ tịch Fed thì thị trường chứng khoán có một phiên phục hồi khá ấn tượng, đặc biệt là chỉ số Dow Jones 30 lần đầu tiên vượt 32.000 điểm, vượt qua 32.000 điểm. Đây là đỉnh cao mọi thời đại của chỉ số Dow Jones 30. Đồng thời với nó thì đồng đô la Mỹ bị bán rất mạnh, cộng với cả vàng cũng đi xuống. Điều này lý giải hiện tượng này được lý giải như sau. Đó là do thị trường tin tưởng rằng gói hỗ trợ Covid 1.900 tỷ đô la Mỹ sẽ được thông qua sớm, và họ tin tưởng rằng nền kinh tế sẽ sớm phục hồi và họ không cần phải trú ẩn vào vàng nữa. Tuy nhiên, chúng ta được chứng kiến 2 ngày cuối tuần là ngày thứ Năm và ngày thứ Sáu thì đồng đô la Mỹ có dấu hiệu phục hồi. Ngược với nó thì thị trường chứng khoán, thị trường hàng hóa bị bán ra khá mạnh. Lý giải chung của thị trường thì cho rằng là lợi suất trái phiếu ngắn hạn 2 năm, 5 năm và đặc biệt là lợi suất của trái phiếu 10 năm, trái phiếu chính phủ Mỹ tăng mạnh, đã có thời điểm là vượt qua 1,5 và nó hàm ý rằng thị trường lo ngại về lạm phát có thể tăng tốc nhanh, cho dù có nhiều người lý giải, thậm chí là tôi cũng cho rằng vấn đề đó không phải là vấn đề lâu dài, mà nó là biểu hiện của dấu hiệu của nền kinh tế Mỹ sẽ sớm phục hồi. Hiện tại đang có những ý kiến trái chiều giữa Bộ Tài chính và Ngân hàng Trung ương Đức với phần còn lại của lãnh đạo ECB. Tại sao lại như vậy ạ? Bộ Tài chính và Ngân hàng Trung ương Đức thì lo ngại rủi ro lạm phát vượt nhanh lên 3% hoặc thậm chí vượt qua 3% trong giai đoạn 2021-2022. Do vậy, họ đưa ra phát biểu ám chỉ rằng ECB nên chuẩn bị cho giai đoạn tiếp theo là chống lạm phát. Tuy nhiên, đa số thành viên của ECB, đặc biệt là Ý, thì phản đối luận điểm này và họ cho rằng lạm phát ngắn hạn có thể tăng vọt
sau khi mà tiêm chủng vaccine đạt được mức rộng rãi trong Eurozone, làm cho bệnh dịch lắng xuống và lệnh phong tỏa được tháo dỡ, thì có thể là lạm phát sẽ tăng nhanh, nhưng nó chỉ là tăng trong ngắn hạn. Và nền kinh tế Eurozone bao gồm một số nước bị thiệt hại nặng nề, đặc biệt là Ý, thì cần phải được hỗ trợ tiếp tục để phục hồi kinh tế. Tại sao lại có tranh cãi như vậy? Bởi vì tương tự như đường cong lợi suất của trái phiếu 10 năm Mỹ là đường cong lợi suất của các loại trái phiếu 10 năm của Đức, Pháp, Tây Ban Nha, Anh. Tất nhiên Anh thì không phải trong Eurozone, nhưng cũng ảnh hưởng, là đều có xu hướng tăng mạnh lãi suất. Và các nhà phân tích cũng như là chính sách hoạch định chính sách tài chính của khu vực Euro thì cũng đánh giá khác với cả quan điểm của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ. Đó là nếu đường cong lợi suất tăng quá gấp, quá nhanh, nó báo hiệu trước rằng thời kỳ lạm phát tăng mạnh đang đến gần. Do vậy, chúng ta đang được thấy tranh cãi rất là gay gắt giữa quan điểm của Bộ Tài chính cũng như là Ngân hàng Trung ương Đức với phần còn lại của khu vực Eurozone. Trong vài tuần qua, khá nhiều nhà đầu tư mới trên thị trường chứng khoán, còn gọi là các nhà đầu tư F0, đã có những phiên giao dịch đáng thất vọng. Tuy nhiên, nhiều người vẫn tin rằng sẽ kiếm được nhiều lợi nhuận khi mà chính sách tiền tệ tiếp tục được nới lỏng, tiền hỗ trợ và kích thích tăng trưởng vẫn được Mỹ bơm một cách ồ ạt. Phải chăng thời bùng nổ và thăng hoa của thị trường chứng khoán vẫn sẽ tiếp tục đến năm 2024 như Fed đã ám chỉ là sẽ theo đuổi chính sách tiền tệ hiện tại ít nhất là 3 năm nữa? Luận điểm cho rằng thị trường chứng khoán sẽ tiếp tục thăng hoa cho đến năm 2024 thì theo cá nhân tôi cho rằng là đấy là một luận điểm không chắc chắn, chỉ có tính gọi là mang tính tâm lý là chính. Bởi vì với những gì chúng ta được chứng kiến thì tác động của chính sách tiền tệ siêu nới lỏng đã ảnh hưởng vào thị trường chứng khoán trong một thời gian dài, cụ thể là từ năm 2009 đến giờ. Thì chúng ta thấy rằng thị trường chứng khoán Mỹ cũng như là thị trường chứng khoán các nước phát triển là tăng trưởng liên tục. Những giai đoạn điều chỉnh chỉ là ngắn hạn. Đồng thời, chúng ta nhận thấy rằng đã có dấu hiệu của bong bóng tài chính. Ở đây thì có thể nói là thị trường chứng khoán đã xuất hiện dấu hiệu của tăng trưởng quá nóng, biểu hiện ở giá một loạt các cổ phiếu công nghệ cũng như là các cổ phiếu nhỏ là được đẩy lên rất nhanh, mạnh và quá mức. Thậm chí là có những cổ phiếu tăng trưởng hàng chục lần trong một giai đoạn ngắn. Khi mà tuần này thị trường chứng khoán điều chỉnh mạnh như đã dự đoán ở số thứ 3 số tuần trước, thì các cổ phiếu dạng penny là các cổ phiếu được các nhà đầu tư thế hệ F0 quan tâm và mua khá nhiều, đã tăng mạnh trước đó thì bị xuống rất mạnh, bị bán tháo. Điều này làm cho nhiều nhà đầu tư không chuyên nghiệp, không có kinh nghiệm
cũng như là không phòng ngừa rủi ro ổn thỏa bị thiệt hại nặng. Đây là một hiện tượng tự nhiên có thể xảy ra ở bất cứ một thị trường nào, cho dù là thị trường rất phát triển như thị trường chứng khoán Mỹ, thị trường chứng khoán châu Âu, hoặc các thị trường ở các nước mới nổi, các nền kinh tế mới nổi, thậm chí là thị trường chứng khoán ở các nền kinh tế sơ khai đều đã từng diễn ra và có thể đang diễn ra. Tôi có nhận xét ngắn. Trong ngắn hạn, đồng đô la Mỹ có thể tiếp tục phục hồi, và do vậy thì các đồng tiền chính liên quan đến nó, ví dụ như đồng euro, đồng bảng Anh, đồng Úc, đồng New Zealand, vân vân, có thể tiếp tục điều chỉnh xuống. Riêng đồng Yên Nhật thì so với đồng đô la Mỹ cũng sẽ xuống giá, hay còn gọi là cặp, hay chúng ta quan sát cặp tiền USD Yên, thì chúng ta sẽ thấy rằng là cặp tiền này có thể vẫn tiếp tục tăng lên, thậm chí là vượt 107, 108 sắp tới. Vàng như dự đoán ở tuần trước, sau khi không vượt hẳn lên trên được mức 1811 đô la Mỹ một ounce, thì đã quay xuống, thậm chí xuyên thủng mức 1765. Ngắn hạn, tôi đánh giá rằng giá vàng có thể kiểm lại khu vực 1750, 1765 đô la Mỹ một ounce. Sau đó thì tiếp tục xu hướng đi xuống vùng 1650 đến 1645 đô la Mỹ một ounce. Đặc biệt trong tình huống nếu đô la Mỹ phục hồi nhanh thì vàng có thể bị bán tháo. Đồng thời thị trường chứng khoán Mỹ và thị trường chứng khoán châu Âu có thể vẫn tiếp tục điều chỉnh trong tuần tới, ít nhất là cho đến trước khi ra tin non-farm payroll vào tối thứ Sáu tuần sau. Vâng, xin cảm ơn ông đã chia sẻ những đánh giá và phân tích cùng khán giả. Và chúng ta sẽ cùng hướng tới thứ Sáu tới, ngày mùng 5 tháng 3, cũng là ngày công bố tin tức về non-farm payroll, chỉ số có thể đem tới những biến động rất quan trọng trên thị trường tài chính quốc tế trong các tuần tiếp theo. Quý vị và các bạn hãy cùng chú ý đón xem và cùng chúng tôi quay trở lại chương trình vào sáng thứ Hai ngày mùng 7 tháng 3 để chúng ta cùng tổng hợp cũng như là phân tích những xu hướng tiếp theo của thị trường tài chính thế giới nhé. Xin cảm ơn các bạn.